trời mây. Nay bóng đã tan trào, phía mái đình hồng thái, thủ đô cách mạng sinh ra từ nơi đây. Nắng ngập tràn muôn nơi, tuyên quang say đắm tình người. Quê hương hôm nay hơi nhịp sông mới bừng lên, mời anh đến Lâm Bình vui lễ hội Lâm Đông, về chiêm hóa Hàm Yên quê em đã xây nương tre. Vâng ạ, rất là tuyệt vời, xin chân thành.